Xin chào mọi người, tôi là Charles Hoskinson, người dẫn chương trình và người sáng lập web 3DD Podcast. Web 3DD Podcast tập trung vào các trường hợp sử dụng web 3 trong thế giới thực để giúp bạn hiểu rõ hơn về cách web 3 đang được ứng dụng ngày nay và cách nó có thể được tận dụng trong tương lai. Nếu điều này nghe có vẻ thú vị thì tôi khuyến khích bạn đăng ký, like và chia sẻ nội dung bạn đang xem hôm nay để giúp quảng bá về web 3. Tập tiếp theo được quay trong sự kiện Rare Evo, một hội nghị blockchain diễn ra ở Denver vào tháng 8 năm nay. Xin chào mọi người, chào mừng bạn quay trở lại với Web 3DD Podcast. Đây là một tập rất đặc biệt vì tôi có mặt ở đây cùng với Charles Hoskinson, giám đốc điều hành của Input Output, và chúng tôi đang ở Denver tại sự kiện Rare Evo. Và tôi cực kỳ hào hứng với cuộc phỏng vấn này. Chúng ta hãy cùng bắt đầu. Charles, anh có khỏe không? Thật tuyệt vời khi được tham gia. Cảm ơn bạn rất nhiều vì đã mời tôi. Rachel, cảm ơn anh đã tham gia podcast. Cuộc gặp với anh, nghiêm túc mà nói, đã khiến ngày hôm nay của tôi trở nên ý nghĩa hơn. Tôi luôn hâm mộ công việc của anh. Tôi nghĩ anh đã ở trong lĩnh vực crypto được nhiều năm rồi. Tôi nhớ bạn từ coi Telegraph, và trước coi Telegraph, tôi nghĩ có một ấn phẩm khác, Fork. Đúng vậy, ít được biết đến, phải không? Tôi đã ở đây được một thời gian. Và Charles, trước khi chúng ta bắt đầu với các câu hỏi, tôi muốn anh bắt đầu bằng cách kể cho mọi người một chút về mình. Anh không cần giới thiệu, tuy nhiên hãy dành cho những khán giả chưa rõ anh là ai. Hãy cho chúng tôi biết một chút về lý lịch của anh, vai trò giám đốc điều hành của anh tại Input Output và tất cả những điều đó. Tôi đã làm việc trong lĩnh vực crypto được khoảng 10 năm, và tôi bắt đầu với tư cách là một người khai thác, một nhà giao dịch, và tôi đã thực hiện nội dung đào tạo. Trong một khoảnh khắc tôi nhận ra và đã tự nhủ, tôi thực sự cần thành lập một công ty. Và tôi đã thành lập 3 công ty trong lĩnh vực crypto. Đó là điều mà tôi được biết đến nhiều nhất. Công ty đầu tiên là Invictus Inno, và ở đó chúng tôi đã dẫn trước 2 công ty, đó là năm 2013. Và sản phẩm đầu tiên của chúng tôi là Bitcoin, một DEX và một đồng Stablecoin trên nền tảng trước cả hợp đồng thông minh và Ethereum và tất cả những thứ này. Mọi người đều nói, điều này thật không thể tin được, nhưng nó không có đủ sức mạnh cần thiết để tiếp quản mọi thứ. Nhưng Ethereum thường là thứ mà hầu hết mọi người đều biết đến tôi. Chúng tôi đã bắt đầu điều đó, và sau đó tôi bắt đầu thành lập Input Output với tư cách là một công ty khoa học và kỹ thuật nghiêm túc, có thể nghiên cứu các giao thức crypto hoàn toàn, giao thức nhận dạng, giao thức zero knowledge hoặc bất kỳ xu hướng thịnh hành nào, và thực tế là có năng lực kỹ thuật để thực hiện những loại việc đó. Và điều chúng tôi được biết đến nhiều nhất là công việc của chúng tôi trên Cardano. Hiện là một hệ sinh thái rất rộng lớn với hàng triệu người. Nhưng chúng tôi gần như đã chuyển đến một studio mạo hiểm, nơi chúng tôi ấp ủ những ý tưởng thực sự thú vị như Midnight, một trò chơi bảo vệ và bảo vệ quyền riêng tư dữ liệu, những thứ như Prism, một hệ thống quản lý danh tính hỗ trợ Web 3, cho đến ví crypto giống như Lace là ví của chúng tôi, và chúng tôi ươm tạo những công ty đó. Chúng tôi phát triển chúng và cuối cùng biến chúng thành công ty con của công ty mẹ. Và tôi đã trở thành như một giám đốc điều hành Meta, nơi tôi là một CEO của CEO, và đó là một sự chuyển đổi rất thú vị và rất nhiều niềm vui. Chúng tôi đã phát triển từ 2 người lên 700 người. Ồ, thật thế không? Điều đó thật thú vị vì tôi không bao giờ biết chức danh chính thức của anh bất cứ khi nào tôi thảo luận với anh, vì anh có rất nhiều công ty, vai trò và sự tham gia khác nhau. Đó là lý do tại sao tôi luôn tự hỏi, tôi nên giới thiệu về anh như thế nào, Charles? Tôi không chỉ ở trong lĩnh vực crypto. Tôi là chủ trang trại bò rừng. Tôi làm sinh học tổng hợp. Tôi có một công ty tên là Wolfson, chuyên sản xuất cây phát sáng trong bóng tối. Tôi sở hữu một phòng khám chăm sóc sức khỏe, Hoskinson Health and Wellness, ở Gillette, Wyoming, và nó đã có. Và chúng tôi làm rất nhiều thứ, nhưng cốt lõi của danh mục đầu tư vẫn là blockchain và crypto. Tôi muốn nói rằng đó là khoảng 80% thời gian của tôi, phải không? Và tôi muốn tìm hiểu vì bạn có rất nhiều sở thích và rất nhiều việc bạn làm. Điều gì đã đưa anh đến với không gian web 3? Anh tham gia như thế nào? Tôi biết anh đã đề cập đến Ethereum từ rất sớm, nhưng điều gì thực sự thu hút anh đến với lĩnh vực này? Ồ, tôi muốn nói rằng có 2 xu hướng. Một là tình yêu dành cho công nghệ cấp số nhân, và đó là những công nghệ mà bạn đầu tư một chút vào, và sau đó bạn sẽ thu được rất nhiều. Con người thực sự rất tệ với tư duy theo cấp số nhân. Chúng ta đã quen với những thứ cân xứng. Nếu tôi đẩy mạnh điều này, nó sẽ tiến xa đến giới hạn nào. Nếu tôi đẩy mạnh hơn một chút, nó sẽ vượt bậc hơn một chút. Chúng ta không quen với ý tưởng rằng bạn đẩy một chút và bạn nhận được thứ gì đó, rồi thêm một chút nữa, rồi đột nhiên toàn bộ tòa nhà sụp đổ hoặc điều gì đó tương tự. Và bạn có các công nghệ như vũ khí hạt nhân, symbio và blockchain. Trong đó những thứ này tăng theo cấp số nhân. Trong đó một nhóm người nhỏ làm điều gì đó có thể tạo ra thứ gì đó có thể thay đổi cuộc sống của hàng triệu đến hàng tỷ người. Và tôi rất quan tâm đến điều đó. Về mặt chính trị, tôi rất quan tâm đến chính trị theo chủ nghĩa tự do. Kinh tế của Áo, khái niệm về tự do và tự do
cho con người. Tôi thực sự bị tước quyền bỏ phiếu với hệ thống chính trị Hoa Kỳ, bởi vì bất kể điều gì xảy ra, mọi chu kỳ bỏ phiếu đều nhằm quản lý sự suy thoái. Đó là ít tự do hơn một chút, ít kiểm soát cuộc sống của bạn hơn một chút, và là sự chấp nhận rằng cuối cùng chúng ta đang hướng tới một thế giới đen tối. Là một phần của chiến dịch John Paul và những điều này, thật khó để sống trong một thế giới đầy hoài nghi. Rồi đột nhiên, crypto xuất hiện và bạn có ý tưởng rằng chúng ta có thể lấy lại tiền, chúng ta có thể lấy lại tự do, và thay vì hàng năm, chúng ta lại đánh mất thứ gì đó. Mỗi năm, chúng ta đạt được một thành tựu gì đó, giống như phong trào bản sắc tự chủ, ý tưởng trở thành ngân hàng, cơ quan kinh tế của riêng bạn, khái niệm về sự minh bạch triệt để trong đó mọi thứ xảy ra đều được hệ thống biết mãi mãi, và có thể kiểm tra được gắn dấu thời gian và không thể thay đổi. Đây không phải là những khái niệm mà những kẻ độc tài có thể tồn tại. Đây không phải là những khái niệm mà những người muốn kiểm soát bạn có thể tồn tại. Đây là những khái niệm mà nếu bạn chấp nhận chúng, bạn sẽ tạo ra một xã hội tự do hơn nhiều. Và hai thứ đó, khi chúng kết hợp với nhau trong lĩnh vực crypto, đó là một ví dụ về công nghệ theo cấp số nhân bảo tồn hoặc nâng cao quyền tự do. Tôi đã nói là tôi phải tham gia vào việc đó. Đây là điều mà nếu nó xảy ra, nó sẽ lan rộng như cháy rừng vì sẽ không ai đột nhiên nhận được nhiều sự tin tưởng hơn vào các tổ chức và chính phủ. Không phải là bạn sẽ thức dậy và nói, bạn biết không, tôi đã từng ghét FBI, CDC, tất cả những thứ này, nhưng ngày nay tôi nghĩ họ đang thì đó là một con đường một khi bạn đã mất niềm tin vào cuộc hôn nhân thì có lẽ bạn sẽ không thể quay lại với nhau. Tôi đã nói đây là loại công nghệ mà nếu bạn tham gia sớm, bạn có thể có nhiều tiếng nói về triết lý của nó và ngăn không cho nó bị thao túng và trở thành giống như một tổ hợp tín dụng xã hội CBDC của Trung Quốc, nơi một nhóm người nhỏ có thể sử dụng công nghệ cấp số nhân để kiểm soát tài chính cơ bản của mọi người trên thế giới. Thay vào đó, bạn có thể ví nó với Internet vì những người trí tuệ đã tham gia từ rất sớm. Họ đã tạo ra một hệ thống có xu hướng truyền bá thông tin nhanh chóng. Nếu họ làm lại, tất cả các quốc gia sẽ tập hợp lại với nhau và khi Internet được xây dựng, sẽ đặt các trạm kiểm soát để cho phép kiểm duyệt và tắt Internet. Trên thực tế, bạn thực sự thấy điều này ở các quốc gia có Internet cũ và các quốc gia mới. Các quốc gia lâu đời hơn như Hoa Kỳ và châu Âu, những quốc gia đầu tiên ứng dụng thực sự không có công tắc tắt. Nhưng khi bạn thấy những chế độ mới như Ethiopia hay Trung Quốc hay những nơi khác, họ có tường lửa và họ có thể tắt Internet trên toàn quốc vì họ chủ động nói, điều này sẽ thực sự rắc rối cho chúng ta nếu chúng ta có hệ thống thông tin này. Và chúng ta không thể kiểm soát câu chuyện. Và điều thực sự quan trọng là bất cứ khi nào những công nghệ mới này tồn tại, hãy lùi lại một bước và nói, làm cách nào để bạn xây dựng chúng theo cách duy trì mục đích ban đầu và đảm bảo rằng chúng không thể bị thay đổi và chúng mang lại lợi ích cho càng nhiều người càng tốt. Được rồi, vậy hãy nói một chút về Cardano vì những gì anh vừa nói thực sự thú vị. Và anh tôi không biết liệu có đúng khi nói rằng anh đã xây dựng Cardano hay không, nhưng anh đã đóng góp một phần rất lớn của Cardano. Mục tiêu của Cardano là gì và trường hợp sử dụng nào mà anh thấy ngày hôm nay và anh hy vọng sẽ thấy trong tương lai, để chứng minh rằng blockchain là một công nghệ có thể thay đổi mọi thứ, và bạn xây dựng theo từng lớp và về cốt lõi. Bạn phải có một hệ thống có tính chính trực rất cao. Đây là một nơi rất tốt để xây dựng niềm tin giữa những người không tin tưởng lẫn nhau. Đó thực sự là khái niệm cốt lõi của blockchain. Bạn luôn dành rất nhiều thời gian, công sức, tiền bạc, và sau đó bạn tự hỏi những tổ chức nào đang thiếu sự tin tưởng, và những tổ chức đó sẽ trở thành trường hợp sử dụng của bạn. Ví dụ, nếu bạn thực sự có kiến thức về tiền tệ thì bạn thực sự giỏi bỏ phiếu. Tại sao? Bởi vì đó hoàn toàn giống với khái niệm mà bạn bắt đầu bỏ phiếu, và bạn cho tất cả những người đủ điều kiện bỏ phiếu một token. Sau đó bạn kiểm phiếu và ai có nhiều phiếu nhất sẽ thắng. Đó là một việc rất giống nhau. Nếu chúng ta có một công cụ tin cậy tốt thì chúng ta có hệ thống bỏ phiếu tốt, hệ thống tài chính tốt, hệ thống chuỗi cung ứng tốt, hệ thống đăng ký tài sản tốt, những thứ như vậy. Và điều chúng tôi tập trung nhiều vào là rất nhiều câu hỏi cơ bản về thứ gì đó mà 50 hoặc 100 năm nữa chúng ta sẽ biết ơn vì đã tạo ra nó. Không phải thứ mà chúng tôi nói, làm cách nào để chúng tôi cạnh tranh với Bitcoin hoặc Ethereum. Chúng tôi thậm chí không nghĩ về điều đó. Chúng tôi đã nói, chúng ta hãy suy nghĩ theo nguyên tắc đầu tiên và nói quản trị nên được thực hiện như thế nào. Hệ thống nên được điều chỉnh và kiểm soát như thế nào. Hệ thống nên tự phát triển như thế nào để có thể duy trì tính cạnh tranh về tính năng. Và cuối cùng là làm thế nào để thực hiện mạng stake rằng hệ thống có thể hữu ích hơn theo thời gian. Và đó là một nỗ lực to lớn vì bạn phải thực sự thực hiện công việc. Viết bài nghiên cứu, nên hơn 150 nhà khoa học, khoảng 168 và hơn 25 tổ chức đã cùng nhau hợp tác. Các trường đại học như Stanford, CMU, Đại học Wyoming, Đại học Athens, Tokyo Viện Công nghệ, Đại học Edinburgh và họ đã viết hơn 180 tài liệu nghiên cứu với hơn 10.000 trích dẫn. Rất nhiều trong số họ đã trải qua quá trình đánh giá khoa học nghiêm ngặt trong gần 7-8 năm nay. Và một truyền thống rất lâu đời đã tạo nên xương sống của một hệ thống mà chúng ta sẽ cảm thấy mình không chỉ có thể tối đa hóa lòng tin mà còn đạt được sự quản trị, nhưng cũng có thể tự phát triển và tiếp tục phát triển.
Sau đó, chúng tôi nỗ lực song song với một nhóm nghiên cứu và kỹ thuật để có thể dịch những bài viết học thuật này thành mã. Chúng tôi đã làm điều đó giống như cách bạn chế tạo tên lửa, phần mềm y tế, phần mềm không gian, trong đó lỗi hệ thống dẫn đến cái chết của con người, hoặc thiệt hại hàng tỷ đô la hoặc cả hai. Nó được gọi là kỹ thuật đảm bảo cao, thường không được thực hiện ở thung lũng Silicon. Nó giống như đối lập của thung lũng Silicon. Ở thung lũng Silicon, họ nghĩ nếu nó không thành công thì ai quan tâm chứ? Chúng tôi sẽ sửa nó trong bản cập nhật. Phần mềm có độ đảm bảo cao. Nếu nó không hoạt động, máy điều hòa nhịp tim của bạn không hoạt động, hoặc máy bay của bạn rơi khỏi bầu trời và mọi người đều chết, sẽ có một hậu quả khác đối với việc thất bại là nốt quay lại không hoạt động bình thường và gây khó chịu, hoặc các hành động của nhân vật trong trò chơi điện tử không thẳng hàng hay gì đó, chẳng hạn như trong Baldur's Escape. Và về cơ bản chúng tôi đã làm điều đó và mọi người đều nghĩ chúng tôi tiếp tục điên rồ vì họ nói: "Ồ, bạn sẽ dành gần ấy năm để xây dựng nền tảng điên rồ này và bạn sẽ không thể được người dùng chấp nhận và phát triển và sẽ không ai quan tâm. Bạn là một token khoa học, nhưng chúng tôi stake một cách chính xác. Và điều này đã cho phép chúng ta làm là có một nền tảng rất vững chắc mà giờ đây hàng triệu người sẽ tham gia. Có rất nhiều dự án lớn được xây dựng trên nó. Và điều mà giờ đây mạng đã hoạt động được hơn 2.100 ngày liên tục, 24 giờ một ngày, 7 ngày một tuần, được điều hành bởi cộng đồng đang bị tấn công 24 giờ một ngày, 7 ngày một tuần, và nó chưa bao giờ ngừng hoạt động. Trong khi Microsoft ngừng hoạt động, Google ngừng hoạt động, trang web của Amazon ngừng hoạt động, Google Play cũng ngừng hoạt động ít nhất một lần trong khoảng thời gian đó. Đây là những tổ chức trị giá hàng nghìn tỷ đô la với hàng tỷ người dùng. Nhưng bằng cách nào đó, chúng đã sụp đổ. Và nó thực sự có tác dụng và cho bạn thấy sức mạnh của kiểu suy nghĩ này. Điều tuyệt vời là 180 tài liệu nghiên cứu về cơ bản đã vẽ ra tầm nhìn về cách người ta có thể xây dựng giao thức này năm này qua năm khác, thập kỷ này qua thập kỷ khác, thế kỷ này sang thế kỷ khác, để trở thành động cơ đáng tin cậy của nền kinh tế hiện đại. Nền kinh tế toàn cầu và là nơi bạn xây dựng hệ thống nhận dạng của bạn cho ID quốc gia, hệ thống bỏ phiếu và hệ thống tiền tệ của bạn. Chúng tôi đã bắt đầu đi theo hướng đó, và đó là một đặc ân lớn khi được làm điều đó, và có lẽ là điều khó khăn nhất mà tôi từng làm trong đời cho đến nay. Chúng tôi phải học rất nhiều vì không có thứ nào trong số này tương thích với nhau. Văn hóa khởi nghiệp linh hoạt hoàn toàn không tương thích với điều này. Các phương pháp chính quy thường không được thực hiện trong nghiên cứu học thuật. Nghiên cứu học thuật có xu hướng rất lý thuyết, không ứng dụng nhiều. Vậy bạn làm thế nào để giải quyết vấn đề và kết hợp những mảnh ghép lại với nhau? Đó là những gì chúng tôi đã làm. Chúng tôi là người đứng đầu dự án và đã tập hợp một tập đoàn gồm hàng chục công ty trên khắp thế giới để tìm ra cách kết hợp những phần đó lại với nhau. Tôi muốn quay lại nói về một số trường hợp sử dụng cụ thể, nhưng anh đã nói điều gì đó thú vị. Mạng này chưa bao giờ ngừng hoạt động, và sau đó anh đã đặt tên cho một số mạng đã ngừng hoạt động như các mạng truyền thống mà chúng ta biết, Google, Microsoft. Tại sao Cardano có thể trụ vững và không đi xuống? Đó có phải là bản chất phi tập trung của nó? Đó cũng là thiết kế giao thức. Có một giao thức đồng thuận ngăn xếp mạng hoàn toàn mới. Thực sự không có mã nào để sao chép, và bạn biết điều đó vì chúng tôi đã viết nó bằng Hắc cử. Đây là loại crypto đầu tiên làm được điều đó. Và không có gì để sao chép, mọi thứ đều được xây dựng từ đầu, và nó được xây dựng với những nguyên tắc thực sự tốt bắt đầu từ những năm 1980 và 90 với các phương pháp chính quy và cộng đồng lập trình chức năng. Chúng tôi chỉ thiết kế nó theo cách bạn thiết kế tên lửa, hoặc động cơ phản lực hoặc thứ gì đó mà nếu thất bại thì sẽ có hậu quả rất nghiêm trọng. Không có gì là không thể bị tổn thương, luôn có những vấn đề và sai sót, nhưng có những điều bạn có thể làm để chuyển mình sang một loại khác mà thông thường những sai sót đó không phải là thảm họa. Chúng dễ gây kích ứng hơn. Thật không may, số kỹ sư biết cách làm điều đó lại rất ít. Và một vấn đề khác là bạn sử dụng những công cụ này rất tốn kém và tốn thời gian để sử dụng. Nhưng sau đó bạn lại thuê những người có bằng tiến sĩ về toán và khoa học máy tính. Và họ có những thứ rất chuyên môn. Chúng rất đắt tiền, nên giống như hàng trăm người làm công việc này. Họ đều yêu quý chúng tôi vì họ đều làm việc cho chúng tôi. Tuy nhiên, gạt đòn bẩy sang một bên, đó không phải là một nỗ lực dễ dàng. Điều thú vị là khi bạn đã xây dựng cơ sở hạ tầng đó, nếu nó chạy đúng, bạn thực sự không cần phải thay đổi nhiều sau khi nó chạy ở lõi trung tâm. Và bạn chỉ có thể chạy trong 50 năm hoặc 100 năm. Nhân tiện, rất nhiều mạng Internet hoạt động theo cách đó. Rất nhiều mã cho các tiện ích cơ bản của Internet đã được viết cách đây hàng thập kỷ, và chúng đang chạy trên phần cứng cũ hơn. Chúng ta vẫn đang sử dụng nó trên điện thoại di động siêu tiên tiến và các trình duyệt hiện đại của chúng tôi. Bạn có cốt lõi iPhone này, vì vậy tôi đã nói rằng ai đó đã chịu khó khi làm việc này. Sau đó nó sẽ trở thành một món quà cho mọi người, bởi vì nó là nguồn mở nên bất kỳ ai cũng có thể sử dụng nó. Và nó trở thành nền tảng, trở thành trung tâm của sự hoàn hảo. Thành thật mà nói, hệ sinh thái được tài trợ theo cách này. Họ không đưa ra định giá cho các công ty khởi nghiệp.
Họ cung cấp cho mọi người bản định giá của các công ty Fortune 500. Nếu bạn nhìn vào Bitcoin và Ethereum hoặc những thứ khác, nếu bạn trị giá 400 tỷ USD, có lẽ bạn nên có một kho phần mềm trị giá đến mức đó. Vậy tại sao bạn lại có một thứ rất dễ vỡ, mỏng manh được xây dựng dựa trên những nguyên tắc xấu mà bạn đang vứt bỏ? Đó là điều mà khi bạn là một công ty trị giá 10 triệu đô la hoặc một công ty trị giá 100 triệu đô la, bạn sẽ yêu thích, và tôi cảm thấy nếu không gian di chuyển theo hướng đó, họ xứng đáng có ít nhất một dự án coi trọng kỹ thuật như thế này. Và nó không đắt hơn nhiều. Tôi nghĩ khoản đầu tư tổng cộng từ việc phát triển Cardano có thể khoảng 250 triệu USD đến 300 triệu USD, có vẻ như rất nhiều, nhưng hãy nhớ rằng vốn hóa thị trường của giao thức là 10 tỷ USD. Cardano, ở mức cao nhất mọi kỷ nguyên, là hơn 100 tỷ, và có một tỷ lệ đầu tư thời gian phát triển thực sự tốt so với tác động kinh tế mà hệ sinh thái đã mang lại. Bitcoin đạt hơn 1.000 tỷ đô la ở mức cao nhất mọi kỷ nguyên, và có lẽ nên có một số suy nghĩ nghiêm túc nào đó đi vào nó. Nhưng bạn đến thung lũng Silicon và bạn nói điều này, và họ nói bạn điên rồ và bạn không thể thành công, và bạn sẽ không phải là người đầu tiên tham gia thị trường. Tôi đã nói, Apple chưa bao giờ là hãng đầu tiên đưa ra thị trường. Tốt nhất là họ nên tiếp thị. Mọi việc diễn ra khá tốt với họ, phải không? Anh đưa ra quan điểm thực sự tốt. Tôi cũng muốn nói về ADA. Vậy đó là token đằng sau Cardano. Không biết tôi nói thế có đúng không? Có cách diễn đạt nào khác không? Nói về ADA. ADA là gì, token quan trọng như thế nào đối với bạn? Và chúng tôi đã viết một bài viết để chính thức hóa ý tưởng này vì chúng tôi cần vốn từ vựng. Nhưng chúng tôi đã có ý tưởng này. Aglos Kirea, nhà khoa học trưởng của chúng tôi, đã nghĩ ra ý tưởng về nền kinh tế dựa trên tài nguyên. Và về cơ bản, ADA hoặc Bitcoin hoặc Ethereum là tài nguyên của một giao thức phi tập trung, và đó là thứ bạn sử dụng làm nhiên liệu để thực hiện bất cứ điều gì mà giao thức đó phải làm. Trong trường hợp Bitcoin, tất cả những gì bạn thực sự có thể làm là di chuyển Bitcoin đi khắp nơi. Đây không phải là một giao thức quá phức tạp vì đây là thế hệ đầu tiên. Nó không phải là về điều đó. Trong trường hợp của Ether và Cardano, những token này mạnh hơn nhiều ở chỗ chúng là nhiên liệu cho các hợp đồng thông minh. Và về cơ bản bạn có thể sử dụng chúng để vận hành cơ sở hạ tầng. Trong trường hợp của Cardano, chúng tôi là thế hệ thứ 3. Vì vậy chúng tôi vượt xa nơi nó còn có thành phần quản trị. Nơi có lớp quản trị phi tập trung lớn của Cardano, đó là dự án Catalyst đang được triển khai. Về cơ bản, nó cung cấp cho bạn khả năng quyết định hướng đi, lộ trình và cách sử dụng hệ thống. Và điều tuyệt vời ở đây là khi bạn làm nhiều việc hơn, bạn cần nhiều quản trị hơn, bạn cần nhiều khả năng ra quyết định hơn. Vậy một hệ thống rất đơn giản, mọi người đều có thể thấy, nó có hoạt động không? Được rồi, nó có, chúng ta không cần thay đổi bất cứ điều gì. Tất cả chúng ta hãy về nhà. Nhưng khi bạn có một hệ thống có thể điều hành nền kinh tế của một quốc gia, vào thời điểm đó, bạn thực sự cần phải có một cuộc thảo luận sâu sắc hơn về cách hệ thống này phát triển, tăng trưởng, thay đổi và giải quyết một cuộc khủng hoảng. Vấn đề như giả sử có một lỗi nghiêm trọng hoặc lỗi giao thức hoặc điều gì đó tương tự. Và trong nền kinh tế dựa vào tài nguyên, bạn làm điều đó với tài nguyên. Trong trường hợp này, đó là ADA, và bất cứ ai nắm giữ nó đều có thể tham gia vào đó. Và điều tuyệt vời ở nó là nó được phi tập trung nhiều hơn theo thời gian một cách hữu cơ. Điểm thú vị khác của nó là nó không yêu cầu dân tộc, giới tính, ranh giới địa lý hay giới hạn độ tuổi hoặc trình độ học vấn cụ thể. Nó không phân biệt đối xử. Về cơ bản nó là một nguồn tài nguyên và bất cứ ai có tài nguyên đó đều có quyền lên tiếng. Điều thực sự thú vị là khi bạn bắt đầu nghĩ theo cách này, bạn bắt đầu nói, bạn có thể tạo ra các hệ thống đa tài nguyên không? Theo thời gian, chúng tôi thực sự đã viết một giao thức có tên là công cụ khai thác cho việc này. Và khi chúng ta chuyển sang thế hệ crypto thứ 4, các phiên bản tương lai của các giao thức này thực sự có thể có các tài nguyên khác mà mọi người có thể có được. Khác với ADA về cơ bản có tiếng nói trong việc quản trị hệ thống, hoặc sự phát triển hoặc việc sử dụng hệ thống. Có rất nhiều thử nghiệm thú vị đang diễn ra nhưng chúng tôi đã lên kế hoạch cho việc này. Vì vậy chúng tôi đã viết các giao thức cho nó. Tất cả các thiết bị vận hành cho khái niệm này đã có sẵn bên trong cấu trúc. Nó không tồn tại trong Ethereum, nó không tồn tại trong Bitcoin bởi vì chúng chỉ hoạt động hàng ngày. Vì vậy bạn phải có một token, bạn không thể xóa chúng khỏi blockchain. Họ đã cố gắng làm điều này trong thế giới blockchain cấp phép. Đó là lý do tại sao CRDA là một thất bại ngoạn mục và Fabric là một thất bại ngoạn mục vì không ai có bất kỳ động cơ nào để vận hành hệ thống. Xây dựng trên hệ thống, sử dụng hệ thống. Nhưng mặt khác, nếu bạn có token, bạn phải tìm ra cách sử dụng token đó theo cách mà bạn có thể dự đoán được mức giá, bởi vì mọi người phải có thể dự đoán được trong việc sử dụng hệ thống. Và bạn phải tìm cách đảm bảo rằng việc phân phối nó là công bằng. Một vấn đề lớn khác trong hệ sinh thái của chúng ta, hệ sinh thái crypto rộng lớn hơn, là những đợt phân phối nội bộ khổng lồ này. Misari theo dõi và cho họ xem, và một anh chàng kiểm soát 70% số token hoặc thứ gì đó tương tự. Về cơ bản, nó không phải là một hệ sinh thái thực sự. Không có ý định thực sự phi tập trung hoặc phát triển điều đó.
Nó là một công cụ tạo ra sự giàu có cho người trong cuộc. Và chúng tôi gọi đó là sự hoảng loạn. Và đó là một cuộc chiến liên tục vì chúng tôi gần như bị tấn công từ mọi phía. Chúng tôi có quan điểm rất hà khắc về cách mọi thứ phải được xây dựng. Nhưng chúng tôi cũng có quan điểm rất hà khắc về phân phối. Và bởi vì cả hai điều đó đều cực kỳ bất tiện đối với nhiều người tham gia vào không gian. Cardano có xu hướng nhận được rất nhiều lời chỉ trích khi bạn nhìn thấy nó so với những gì nó đã làm. Giống như chúng ta đã viết hàng triệu dòng mã, chúng ta có một hệ sinh thái lớn. Chúng tôi không thực sự muốn lôi kéo bất kỳ ai. Tại sao lại ghét chúng tôi? Bạn biết không, nhưng điều đó thật thú vị. Có kế hoạch nào để ngẫu nhiên triển khai một đồng stablecoin để sử dụng trong Cardano không? Liệu điều đó có hợp lý không? Đó là công việc kinh doanh còn dang dở của tôi bởi vì 10 năm trước, tôi đã tạo ra một cái và chúng tôi chưa hoàn toàn thành công. Và tôi luôn muốn tạo ra một loại stablecoin về mặt thuật toán. Và điều tuyệt vời khi có cơ sở hạ tầng mở là bạn không cần những nhà phát triển cơ sở hạ tầng xác nhận các trường hợp sử dụng cơ sở hạ tầng của bạn. Thay vào đó, với hệ thống hợp đồng thông minh, bạn chỉ cần bắt tay vào xây dựng nó. Và chúng tôi đã làm. Chúng tôi đã xây dựng một đồng stablecoin với một đối tác tên là Cody, nơi chúng tôi đã thiết kế nó giống như Elon Musk với Hyperloop, nơi anh ấy thiết kế nó và sau đó một người khác sẽ đến và xây dựng nó. Vì vậy chúng tôi đã thiết kế nó và sau đó Cody triển khai nó. Nhưng về cơ bản, nó được gọi là DZ và là một loại tiền thuật toán ổn định. Và bạn có thể lấy một tài sản dễ biến động như ADA, có chính sách tiền tệ giảm phát giống như Bitcoin. Sau đó bạn có thể sử dụng tài sản đó để xây dựng một tài sản khác có tính ổn định. Ai đó chấp nhận sự biến động và họ nhận được lợi nhuận nhưng họ lại chịu lỗ và bên kia có được sự ổn định. Đó là phí bảo hiểm mà họ có. Và thiết kế của DZ về cơ bản là theo đuổi điều đó. Và nếu nó thành công trong một khoảng thời gian, cuối cùng bạn có thể có một tài sản tổng hợp gắn với đồng đô la Mỹ. Không gặp rủi ro lưu ký được hỗ trợ bằng tài sản mà Tether có, hoặc Circle gặp phải vì chính blockchain là người giám sát và thuật toán là hàm điều chỉnh cho điều đó. Và chúng tôi chắc chắn tham gia trò chơi đó và theo đuổi nó bởi vì chúng tôi nghĩ rằng nó cực kỳ quan trọng đối với tín dụng. Bạn thực sự không thể có hình thức tín dụng mà không có sự ổn định, bởi vì bạn không thể định giá tiền bằng cách khác. Và nếu bạn không có tín dụng, bạn sẽ không có hệ thống tài chính vì mọi người cần tín dụng cho cuộc sống của họ. Bạn muốn mua một chiếc ô tô, bạn muốn mua một ngôi nhà, bạn muốn học đại học, bạn bắt đầu với rất ít nguồn lực. Và bạn nói, nhìn xem, nếu bạn đầu tư vào tôi bằng tôi sẽ làm được những điều tuyệt vời. Và tôi sẽ không chỉ trả lại cho bạn mà còn trả lại cho bạn nhiều tiền hơn. Bạn không có tín dụng nếu tôi đưa cho bạn thứ gì đó trị giá 10 đô la hôm nay, nhưng 100 đô la vào ngày hôm sau và 1 đô la vào ngày hôm sau nữa. Sự biến động phá hủy tín dụng và bạn cần sự ổn định cho điều đó. Chúng ta thực sự không thể thay thế các nền kinh tế trên thế giới trừ khi chúng ta có một lớp token stablecoin như một phần của hệ thống. Về các trường hợp sử dụng trên Cardano, tôi chỉ quan tâm đến việc người nghe của chúng tôi hiểu rõ hơn về điều đó. Anh đã đề cập, đó có phải là Wyoming không? Đang cố gắng xây dựng một đồng stablecoin trên mạng hay bạn muốn chia sẻ trường hợp sử dụng nào? Có hơn 160 dự án đang được xây dựng, như MinSwap, Suzy, MinSwap, MuscoSwap, SunderSwap, có những thứ như USD, đồng stable, có số được hỗ trợ bằng tài sản, một số được hỗ trợ bằng thuật toán. Có những lời Oracle như Charlie 3 giống như phiên bản chi linh của chúng tôi, có một lượng lớn hoạt động NFT. Hơn 8 triệu tài sản đã được phát hành trên Cardano và có rất nhiều điều thú vị, thực sự thú vị trong không gian sáng tạo. Ví dụ như, con trai của Snoop Dogg điều hành một dự án với các đối tác có tên Play Nation, nơi họ thực sự đang xây dựng toàn bộ siêu lĩnh vực có tên là By Treaty. Và họ thực sự có các nhân vật trong một dòng trò chơi. Và họ thậm chí còn nói về việc mã hóa một số tài sản trí tuệ về đề xuất mà họ có vào những thứ này. Và thật tuyệt vời khi được sống trong một không gian nơi tôi có thể thảo luận với Snoop Dogg, đồng thời được thảo luận như một kỹ sư khó tính ở Stanford. Đó là một hệ sinh thái rất độc đáo. Và sau đó bạn có những trường hợp sử dụng lớn hơn mà họ bắt đầu muốn tìm hiểu và tham gia. Và điều gì xảy ra là họ thử nghiệm một chút. Sau đó FTX xảy ra và họ rút lại. Sau đó họ tiếp tục thử nghiệm sau vài năm. Và ví dụ như bang Wyoming đang tham gia vào một quy trình RFP mà chúng tôi sẽ đấu thầu để phát hành một đồng stablecoin. Và chúng tôi nghĩ rằng có một cơ hội thực sự tốt để chúng ta có thể đưa Cardano trở thành một phần của câu chuyện đó. Nhưng điều đó thật tuyệt vì đó là một tiểu bang của Hoa Kỳ đang xây dựng một loại stablecoin. Và đó là một trường hợp sử dụng rất độc đáo. Điều tôi hào hứng nhất là các ứng dụng liên quan đến quản trị và nhận dạng cũng như tìm ra cách thực hiện điều đó theo cách phi tập trung. Và có rất nhiều cuộc thảo luận ở đó.
Prism. Ví dụ, với tư cách là hộ nhận dạng của chúng tôi liên quan đến tiêu chuẩn BID, tức là danh tính tự chủ, và chúng tôi đang cố gắng đưa Prism vào khung Cardano để các nhà phát triển ứng dụng có thể sử dụng nó. Nhưng đột nhiên, bạn có thể nói về ý tưởng về một deck được quản lý, nơi nó không tập trung, và bạn có thể bỏ qua khi cần thiết, nhưng phần lớn, nó hoạt động theo cách hoàn toàn phi tập trung. Có những nguyên tắc đằng sau cách thức hoạt động của việc xóa mù này cho các mục đích quản lý. Ngoài ra còn có một hệ sinh thái sidechain phong phú sắp bắt đầu phát triển, và tôi nghĩ có rất nhiều đối tác tuyệt vời đang xây dựng trên Cardano sẽ tận dụng lợi thế đó. Go Mobile là một trong những nghiên cứu điển hình của chúng tôi về việc họ đang xây dựng một ISP phi tập trung theo đúng nghĩa đen. Và tại hội nghị này, có những người có thẻ SIM trong điện thoại nhưng không kết nối được với Ad hoặc T-Mobile hoặc Verizon. Họ thực sự đang kết nối với một ISP khác có tên Go Mobile và đó là trên blockchain Cardano. Và họ ở châu Phi, Zanzibar và những nơi khác, nên có rất nhiều việc thực sự thú vị mà họ đang làm. Và việc xây dựng một ISP phi tập trung thực sự có ý nghĩa vì vấn đề lớn nhất bạn gặp phải với ISP là chi phí cơ sở hạ tầng. Và thật khó để nâng cấp khi bạn đang dùng 4G lên 5G. Ai đó phải trả 25 tỷ đô la để xây dựng tất cả những tòa tháp đó và làm tất cả những việc đó. Điều gì sẽ xảy ra nếu thay vì một thực thể trung tâm cố gắng tìm ra điều đó bằng một số trợ cấp của chính phủ? Giờ đây bạn có quyền sở hữu phi tập trung trong đó nếu một cộng đồng muốn có Internet. Họ thành lập một hợp tác xã, họ hợp tác với nhau, họ xây dựng cơ sở hạ tầng, họ sở hữu cơ sở hạ tầng và kết nối với một giao thức phi tập trung. Tôi nghĩ mô hình kinh doanh này có thể trở thành cách để kết nối châu Phi, kết nối những nơi chưa được kết nối, và nếu bạn có tiền kỹ thuật số trong đó, hãy kết nối tài khoản không có tài khoản ngân hàng. Và đây là một vở kịch rất nhiều bên tham gia. Tôi yêu Mickey và phi hành đoàn của anh ấy. Họ thực sự là những người tốt, và họ đã xây dựng trên Cardano được một thời gian và họ đã đạt được một số tiến bộ phi thường. Từ một khái niệm giả định đến việc xây dựng các khí cầu bằng Internet và đặt các tháp trên CBR. Và trong một số trường hợp, mua phụ tần và phi tập trung toàn bộ mạng. Và có rất nhiều tính bền vững trong những gì họ đang làm. Nhưng tất nhiên điều đó cũng sẽ đòi hỏi danh tính. Điều đó cũng sẽ đòi hỏi rất nhiều sự quản trị. Đặc biệt là khi bạn nói về sở hữu trí tuệ, hoặc quang phổ, hoặc cho thuê lại quang phổ vì những giải tần đó được độc quyền về mặt kỹ thuật đối với các công ty, và phải có một số cấu trúc hợp pháp mà bạn có thể giải thể chúng. Và còn có những dự án khác cực kỳ thú vị. Nhưng tôi có thể thảo luận trong 2 hoặc 3 giờ về nhiều thứ khác nhau. Đó là một cách định nghĩa lệch lạc khác. Nếu bạn thảo luận với cộng đồng trong cộng đồng Ethereum, sẽ không có ai xây dựng trên Cardano, không tồn tại gì cả. Đó là một chuỗi ma, Masari theo dõi nó. Và nếu bạn xem các báo cáo của Masari, khối lượng chuỗi của chúng tôi, hãy truy cập utixo.org mở rộng những nơi này vào mọi thời điểm trong mỗi ngày. Có các giao dịch diễn ra, các khoảng trống đang được tạo ra. Đó là một hệ sinh thái rất sôi động nhưng được xây dựng dựa trên những nguyên tắc tốt. Và rất nhiều thứ sẽ ở đây và tôi thực sự ngưỡng mộ và thích thú với điều đó. Và chúng tôi đã có một cuộc thảo luận tại sự kiện Rare Evo về quản trị. Và tôi thấy điều đó thực sự hấp dẫn vì với tư cách là một nhà báo trong ngành. Đây thực sự là một chủ đề mà tôi chưa thực sự tập trung vào. Tôi cảm thấy như mình đã bỏ qua nó. Và anh đã đưa ra những quan điểm thực sự thú vị trong cuộc thảo luận bên lề. Và tôi muốn anh nói với thính giả của chúng ta rằng, trước tiên tôi đoán là hãy giải thích quản trị và Web 3 nghĩa là gì cũng như tại sao nó quan trọng và chúng ta sẽ làm như thế nào đến đó trong tương lai. Mọi hệ thống, bất kể đó là đội hướng đạo sinh hay là một quốc gia, đều có một tập hợp các thứ, quyền, tài sản, công cụ có giá trị, triết lý, hành vi mà bạn phải đưa ra một số quyết định xung quanh. Và trong thế giới Web 3, điều đó rất khó khăn vì thông thường, các cơ cấu chính phủ mà bạn sẽ sử dụng trong khu vực cá nhân, thế giới doanh nghiệp, cổ đông, ban giám đốc, CEO, ban điều hành, quản lý cấp trung, họ không làm như vậy. Tồn tại nếu bạn muốn được phi tập trung, và thách thức là bạn có những thứ được cho là sẽ thay thế những thứ như chúng tôi muốn loại bỏ hệ thống ID quốc gia của bạn và tạo ra một loại hệ thống nhận dạng phần mềm tự trị xuyên quốc gia toàn cầu dựa trên DID. Rất tốt, vâng, chức năng điều tiết là gì? Làm thế nào để chúng ta cập nhật điều đó? Làm cách nào để chúng ta thanh toán cho các bản cập nhật phần mềm? Những thứ như vậy. Hoặc bạn có deck hoặc thứ gì đó như MinSwap hoặc SushiSwap hoặc Sun. Bạn nói, làm cách nào để nâng cấp deck đó để có các tính năng mới? Chà, chúng tôi không muốn ai đó chịu trách nhiệm, nắm giữ chìa khóa và có thể làm điều đó. Chúng ta cần một dạng hệ thống nào đó để sắp xếp tất cả những điều đó. Vấn đề là thông thường bạn lấy thứ gì đó trong đời thực và số hóa nó. Với tư cách là nguồn cảm hứng, chúng tôi không bao giờ giải quyết vấn đề phi tập trung của các tập đoàn trong đời thực. Chúng tôi có hợp tác xã và những thứ này. Nhưng những công ty lớn nhất thế giới lại rất chuyên quyền. Họ được quản trị bởi một CEO và họ có một ban giám đốc. Và họ có một chế độ đầu sỏ hoặc chế độ tài phiệt đang tràn ngập xung quanh họ.
Và chúng ta phải quay lại bảng vẽ trong không gian web 3 và thảo luận về cách chúng ta học được những điều tốt nhất từ các cơ quan tiêu chuẩn như IELTS và W3C, các dự án nguồn mở như dự án Linux và cả từ đồng nghiệp Ops và những thứ này, ghép chúng lại với nhau và tìm ra cách tạo một hệ thống quản trị trực tuyến. Bây giờ, điều này quan trọng. Tại sao? Bởi vì sinh vật sẽ chết nếu chúng không thể tiến hóa và thay đổi theo sự thay đổi của môi trường. Và chỉ vì bạn là nhà sản xuất và vận chuyển nước đá tốt nhất không có nghĩa là bạn sẽ kinh doanh nước đá sau 20 năm nữa. Tại sao? Bởi vì con người phát minh ra tủ lạnh và rồi đột nhiên không ai cần người bằng nữa. Và nếu bạn không có một mô hình kinh doanh cho phép bạn ngừng giao đá và có thể giao thứ khác như sữa hoặc bất cứ thứ gì, bạn sẽ phá sản vì không ai cần sản phẩm của bạn nữa. Họ có thể tự làm được. Tương tự như vậy, nếu bạn có một giao thức crypto và bạn xây dựng nó theo cách phi tập trung tối đa mà không có hệ thống quản trị, thì nó sẽ chạy cho đến khi không còn hữu ích nữa vì sẽ không có ai sử dụng nó. Tại sao? Vì nó quá tốn kém và không hiệu quả. Ngoài ra, nếu bạn có hệ thống quản trị kém, một người có thể bị xâm phạm và phá hủy hoàn toàn mọi thứ bạn đã hoàn thành. Và đây là thách thức lớn. Và vấn đề là hai công ty dẫn đầu thị trường lớn là Ethereum và Bitcoin đều đã tái sử dụng theo những cách khác nhau. Trong trường hợp của Bitcoin, họ nói quản trị là hoàn toàn không cần thiết. Chúng ta không bao giờ cần phải thay đổi mọi thứ. Satoshi đã làm mọi thứ đúng đắn. Sao bạn lại đặt câu hỏi về nó? Trong trường hợp của Ethereum, họ nói, Vitalik sẽ tìm ra tất cả. Đừng lo lắng về điều đó. Sẽ ổn thôi. Anh ấy thật xuất sắc. Anh ấy tốt, anh ấy nói tiếng Trung Quốc, mọi thứ đều tốt. Và sau đó chúng ta nghĩ, có lẽ nếu bạn có 100 triệu người dùng, các quốc gia đang xây dựng dựa trên thứ này. Họ có thể muốn ngồi vào bàn thảo luận về sản phẩm danh sách công việc ưu tiên. Họ muốn xem tại bàn về cách đưa ra các quyết định. Những giao thức nào cần hỗ trợ, những tiêu chuẩn nào cần hỗ trợ. Và đây không phải là những câu hỏi tầm thường. Đây là một ví dụ tuyệt vời về một câu hỏi siêu khó. Chúng ta biết máy tính lượng tử sẽ ra đời, được chứ? Chúng ta nên stake gì về mặt công nghệ để bảo vệ Cardano khỏi máy tính lượng tử? Có mật mã dựa trên hàm băm và mật mã dựa trên mạng. Và có tất cả các loại nguyên thủy khác nhau bên trong chúng. Được rồi, vấn đề là đây, nếu bạn stake sai, bạn sẽ có những thuật toán không ai hỗ trợ, không ai tối ưu hóa. Bạn có thể chậm hơn 500 lần so với đối thủ cạnh tranh, và kích thước khóa của bạn cũng có thể lớn hơn 10 lần. Điều đó có nghĩa là bạn kém hiệu quả hơn 10 lần về quy mô giao dịch và những thứ này. Được rồi, vậy làm thế nào để chúng ta đưa ra quyết định đó? Ai có quyền đưa ra quyết định đó? Đó là một quyết định khá lớn và khi nào chúng ta thực hiện nó? Chúng ta sẽ phải trả giá ngay bây giờ hay chúng ta đợi thêm vài năm nữa? Để NIST tiếp tục tiêu chuẩn hóa mọi thứ rồi chọn ra kẻ thắng kẻ thua rồi tích hợp nó. Nhưng điều gì sẽ xảy ra nếu chúng ta tích hợp quá chậm và máy tính lượng tử xuất hiện và hệ thống bị tấn công và phá hủy? Vậy chúng ta quyết định thế nào? Tóm lại đó là quản trị và đó là một ví dụ. Điều tương tự cũng xảy ra với khả năng mở rộng của một hệ thống. Lớp tỷ lệ chính của bạn là lớp 1 hay bạn đẩy nó lên layer 2 để zone up? Chúng ta nên step vào hệ thống nào? Có 28 hệ thống zone up khác nhau đang tồn tại xung quanh. Chúng ta nên sử dụng hệ thống kiểu Starkware hay hệ thống kiểu Zero Knowledge hay hệ thống kiểu M hay slot cắm. Và quản trị tốt thực sự cần có 3 trụ cột. Bạn phải có cơ chế đồng thuận, các thể chế và các quy tắc khó thay đổi cho dù bạn đang quản lý điều gì. Bạn phải có một hệ thống nào đó để mọi người trình bày. Dù bạn đã đưa ra quyết định nào thì đó cũng là một quyết định đúng đắn. Hãy làm điều đó và tôi đồng ý với điều đó. Hoặc ngay cả khi tôi không đồng ý với nó, tôi cũng sẽ làm theo nó. Nhân tiện, chúng ta không làm điều đó ở Mỹ nữa, ngay cả với các cuộc bỏ phiếu. Nếu bên chúng ta thua, bên kia xấu xa, và họ đã gian lận, Bush đấu với Gore, và sau đó Obama không phải là công dân, thì Nga đã can thiệp vào cuộc bỏ phiếu với Trump, và sau đó là Biden gian lận. Chúng ta chưa có một tổng thống hợp pháp nào kể từ năm 1988 với H. Điều đó thật đáng buồn. Cơ chế đồng thuận là một động cơ quan trọng và hiện tại chúng ta không có nó trong không gian web 3. Chúng ta phải đạt được điều đó. Công việc duy nhất của các tổ chức là biến sự phức tạp thành đơn giản. Giống như vấn đề họ lượng tử, không ai thực sự muốn bạn bàn bạc và nói về mật mã dựa trên mạng tinh thể. Họ muốn bạn nói, chúng tôi nhìn vào mọi thứ, chúng ta đã có những người thông minh trong phòng và đây là 3 lựa chọn của bạn trong sự đánh đổi. Chúng ta nên chọn cái nào họ muốn nó giống như Lego. Bạn có thể cùng người đó lắp ráp Lego hoặc bạn có thể nhờ mọi người lắp ráp Lego và bỏ phiếu xem bạn thích cái nào nhất. Tôi thích Death Star Lego thay vì Star Death Star. Các quyết định cũng giống như vậy. Các tổ chức xây dựng Lego, họ tìm những viên gạch, họ ghép chúng lại với nhau. Và sau đó cộng đồng, thông qua cơ chế đồng thuận, sẽ quyết định xem họ thích cái nào. Được rồi, và sau đó những quy tắc khó thay đổi là những thứ như Bitcoin có một chính sách tiền tệ nói rằng nó sẽ không bao giờ vượt quá 21 triệu Bitcoin. Điều gì sẽ xảy ra nếu ai đó đến và nói, hãy sử dụng quản trị on-chain và biến 21 triệu Bitcoin để trao cho thiểu số bị tước quyền công dân hay điều gì đó tương tự. Chúc may mắn với điều đó ở blockchain Bitcoin. Điều đó sẽ không xảy ra.
Họ sẽ không làm điều đó. Tại sao? Bởi vì đó là một nguyên tắc khác của đền thờ. Giống như những người Công giáo với giáo hoàng, nó sẽ không thay đổi. Nó sẽ không đi đến đâu cả. Và đó là một hiến pháp. Bạn cần một loại luật cao hơn nào đó mà mọi thứ thực sự khó thay đổi. Xung đột kịch tính bên trong hệ thống. Mọi hệ thống quản trị đều yêu cầu những thứ này kết hợp với nhau. Và sau đó nó tạo ra hai thuộc tính, trí thông minh và trí tuệ. Trí thông minh là khả năng của hệ thống trong việc đặt ra các mục tiêu và đạt được chúng trong một môi trường có nguồn lực hiệu quả hoặc không hiệu quả. Và mức độ thông minh của hệ thống quyết định khả năng của nó trong khía cạnh đó. Trí tuệ là khả năng của hệ thống trong việc lựa chọn các mục tiêu đúng đắn. Bạn có thể có một hệ thống rất thông minh nhưng lại là một hệ thống rất thiếu khôn ngoan. Một ví dụ điển hình là dự án Manhattan, nơi bạn có brain trust đáng kinh ngạc của một số nhà khoa học lỗi lạc nhất thế giới. Nhưng về cơ bản, họ đã trao cho chính phủ Hoa Kỳ và sau này là cả thế giới một loại vũ khí có thể hủy diệt toàn nhân loại. Và chúng ta thực sự không có hệ thống quản lý phù hợp cho loại vũ khí như vậy. Vì vậy đó là một việc rất thiếu khôn ngoan, nhưng đó là một dự án rất thông minh. Bạn có thể có những hệ thống vô cùng thông minh, nhưng lại thiếu khả năng thực thi. Và có rất nhiều tổ chức tư vấn ở Washington, chẳng hạn như đạo đức Anh. Nếu bạn vào mục an toàn, họ sẽ nói đến tất cả những điều tai hại và nguy hiểm mà trí tuệ nhân tạo có thể gây ra. Đồng thời họ viết ra những học thuyết lớn lao này về cách chúng ta nên xử lý sự liên kết, và sẽ rất khôn ngoan khi nói, chà, đây là công nghệ theo cấp số nhân, chúng ta cần phải sợ hãi về nó, nhưng họ không có thể thực sự thực hiện hay làm bất cứ điều gì. Sự liên kết là quản trị cho ai, như anh đã đề cập trong phần thảo luận. Chính xác, vâng, điều mà tôi thấy thực sự thú vị vì tôi không biết điều đó. Nhưng đó là sự chi phối trong mọi lĩnh vực. Cho dù đó là y học, họ gọi nó là đạo đức, hay ai, họ có sự liên kết. Về cơ bản, họ có một thuật ngữ dành cho việc làm thế nào để bạn quản lý điều đó và đưa ra quyết định về nó, bởi vì có những quyết định khó khăn bạn phải thực hiện trong y học, giống như việc tự tử được bác sĩ hỗ trợ. Nó được hỗ trợ về mặt y tế, gây ra cái chết hoặc điều gì đó tương tự, hỗ trợ y tế khi tử vong. Và chúng ta không cho phép điều đó đối với phần lớn các tiểu bang của Hoa Kỳ. Đây là một tổ chức phổ biến ở Canada và tương đương ở Thụy Sĩ. Và mọi quyết định, mọi hệ thống đều có đạo đức và cơ chế để thực hiện điều đó. Và có thành phần đồng thuận, có thành phần thể chế tạo ra các khuyến nghị. Và sau đó có những nguyên tắc tồn tại khó thay đổi. Và chúng hoạt động như ngôi sao dẫn đường đó. Tại sao lại là web 3? Chà, chúng ta không chỉ phải giải quyết vấn đề đó. Điều khó nói chung vì không có nhiều chính phủ hoạt động tốt, mà chúng ta còn phải giải quyết vấn đề ở nơi không có CEO, không có vua, không có người lãnh đạo. Và đó là điều khó nhất để làm. Và quan điểm của tôi sẽ là điểm khác biệt lớn mà bất cứ ai nắm bắt điều đó sẽ tồn tại lâu dài, ở đây trong 20 năm, 30 năm, phải không? Và có rất nhiều mạng blockchain khác nhau. Nó làm tôi bối rối vì dường như không thể có một quản trị thống trị tất cả các mạng. Có, phải có quản trị cho từng mạng blockchain riêng lẻ. Và theo quan điểm của anh, mạng nào sẽ làm đúng? Khi mạng đó hoạt động tốt, đó có thể là mạng tồn tại lâu dài. Mà anh thấy các trường hợp sử dụng được xây dựng dựa trên đó có quản trị. Đúng không? Và ngoài ra, hãy nghĩ đến giá trị của tài nguyên khi bạn nói rằng chúng tôi cam kết quản trị. Điều anh thực sự đang nói ẩn ý là mỗi người dùng của tôi đều có trí thông minh, trí tuệ và kiến thức đặc biệt, và nhờ có thể quản trị tốt, tôi coi đó là tài nguyên của hệ thống. Chúng tôi liên tục suy nghĩ về trường hợp sử dụng và tiện ích của bạn ở đâu. Vâng, người dùng mới là điều thực sự quan trọng. Đó là những gì tạo ra giá trị mạng. Và nếu bạn có một hệ thống được thiết kế kém, bạn có thể có hàng triệu đến hàng tỷ người sử dụng hệ thống đó, nhưng họ không đóng góp gì cho hệ thống hoặc đóng góp rất ít cho hệ thống. Nếu bạn có một hệ thống được thiết kế rất thông minh, thì mỗi người sử dụng nó sẽ mang lại cho bạn thứ gì đó. Và khi đó càng có nhiều người, bạn càng có nhiều quyền lực hơn. Bạn có cấu trúc để quy tuyệt vời này. Qua từng năm, bạn ngày càng trở nên mạnh mẽ hơn vì bạn bắt đầu đưa ra những quyết định tốt hơn. Bạn có thể thực hiện những quyết định, tầm nhìn đó tốt hơn. Nhờ đó, bạn có được nhiều người dùng hơn, và sau đó bạn có thể sử dụng những gì họ biết để tiếp tục phát triển hệ thống. Phải, khi anh nói theo cách đó, có vẻ như Web 3 còn một chặng đường rất dài trước khi nó phát triển. Có vẻ như tôi cảm thấy hôm nay chúng ta nói về Web 3 giống như ở đây vậy. Tôi đoán nó ở đây ở một mức độ nào đó, nhưng nó là vậy. Tôi vừa, anh có nghĩ rằng nó vẫn đang trong giai đoạn thử nghiệm và đây là một thử nghiệm lớn không? Giống như khi nào Internet được thực hiện, chúng ta có Amazon vào năm 1990 khác so với ngày nay. Amazon được thực hiện với tư cách một sản phẩm hay một công ty, và nó không bao giờ kết thúc. Nhưng có một câu hỏi là con người có thể thích nghi và học hỏi nhanh đến mức nào. Điều kỳ diệu về crypto là nó giống như bò, nó đi loanh quanh và tiếp thu mọi thứ, và nó rất giỏi việc đó. Và chúng ta có thuật ngữ này trong quản lý quyền kỹ thuật số. Nó được gọi là hiệu ứng bò thông minh, và ý nghĩa cơ bản của nó là nếu những con bò ở trong chuồng, nếu một trong
trong những con bò thực sự thông minh và tìm ra cách mở cổng, nó sẽ mở cổng. Giờ đây, mọi con bò khác thậm chí còn không thể thụ thai hoặc hiểu được cách thực hiện điều đó. Nhưng bởi vì con bò đó đã tìm ra cách nên cánh cổng đã mở và tất cả những con bò đều thoát ra ngoài. Tương tự như vậy, chỉ cần một dự án giải quyết được vấn đề quản trị tốt thì dự án đó sẽ trở thành mô hình. Và mọi dự án khác đều có thể thực hiện rất nhanh chóng. Tái tạo và hiểu điều đó. Vũ khí tự động cũng như vậy. Đó là một thứ cực kỳ phức tạp. Nhưng ngay khi chúng được chế tạo, đột nhiên Liên Xô có nó chỉ 4 năm sau đó. Và tôi nghĩ có hai mặt của một vấn đề. Làm thế nào để làm bạn hiểu quản trị đúng và thuyết phục mọi người rằng điều đó đúng. Nhưng ngay khi bạn làm điều đó, nó sẽ trở thành một hình mẫu. Mọi thứ trong lĩnh vực crypto đã hoạt động theo cách này trong lịch sử của đã ở đây từ rất lâu trước đây Ethereum và hợp đồng thông minh. Tất cả những thứ đó, ICO không phải là một thứ gì đó khi tôi bước vào không gian. Mastercoin đã phát hiện ra nó, và sau đó đột nhiên mọi người đều thực hiện ICO, và có ICO mania, NFT giống như NFT là cái quái. Tôi nhớ đến Wyoming Stampede và mọi người trình bày, chúng ta sẽ chụp ảnh những quả chuối và treo chúng lên và bán chúng. Và tôi nói, được rồi, và nó sẽ được bán với giá hàng triệu đô la. Tôi nói, trời ạ, những loại thuốc đó chắc chắn phải rất tuyệt vời. Và rồi đột nhiên điều đó xảy ra. Bây giờ mọi người đều đang làm điều đó. Có một phong trào NFT lớn, và tôi tin rằng một khi bạn grab nó sẽ được phân phối tốt nhờ hiệu ứng Smart COVK và hầu hết mọi người đều tuân theo những nguyên tắc đó. Chắc chắn có một cuộc thảo luận rất sôi nổi về quản trị xung quanh. Đặc biệt là các token thế hệ thứ ba như Tezos chẳng hạn. Pulka của Hoa Kỳ ra mắt Open Continent có rất nhiều hiệp hội giao đã hình thành, thậm chí còn có luật đã được thông qua, như ở Wyoming, có luật giao, và tôi lạc quan. Và tin tưởng về điều đó, bởi vì tôi nghĩ một số người hiểu rằng đây sẽ là yếu tố quyết định ai sẽ trở thành người dẫn đầu nhóm. Tôi thực sự tin rằng có người đi đầu trong trường hợp bạn đúng. Chẳng có ý nghĩa gì khi có 4.000 hệ thống quản trị. Và một khi hình thức thống trị hình thành, thì bạn thực sự có khái niệm quản trị này như một dịch vụ. Và sau đó một tập hợp các chuỗi về cơ bản sẽ trở thành xương sống quản trị cho tất cả các giao thức để phi. Và những thứ khác, và những người sáng lập sau đó không phải lo lắng về điều đó. Bởi vì hãy tưởng tượng nó tệ đến mức nào. Chẳng hạn như Uniswap và nói, được rồi, công việc của chúng tôi là xây dựng deck tốt nhất. Nhân tiện, chúng ta cũng phải xây dựng chính phủ đồng thời vì quy định. Và họ nói, được rồi, tôi là nhà phát triển deck hay tôi là nhà khoa học chính trị. Đây là những chủ đề hoàn toàn khác nhau và những điều rất khác nhau. Và trong nhiều trường hợp, những việc bạn làm để xây dựng quản trị tốt thực sự gây tổn hại đến năng suất và khả năng cạnh tranh của bạn trong không gian đó. Thực ra họ đôi khi mâu thuẫn với nhau nên họ không muốn dính líu đến chuyện đó. Họ thích nói, tôi mua gì, tôi có thể chỉ cần nhúng vào thứ gì đó và nó hoạt động và người dùng của tôi hài lòng không. Và đó là cách hầu hết các phần mềm nguồn mở hoạt động. Chúng ta có xu hướng không nghĩ về cách hoạt động của trình điều khiển đồ họa hoặc những thứ khác. Chúng tôi chỉ muốn biết tìm chúng ở đâu, xác định chúng, sau đó chúng thực hiện công việc và chúng tôi chấp nhận đánh đổi. Bất kể chúng xảy ra như thế nào chấm Cộng hòa, có vẻ như có rất nhiều việc phải làm. Rõ ràng là có vẻ như anh đang làm một công việc tuyệt vời. Vì vậy chúng ta sẽ phải chờ xem tương lai sẽ ra sao. Tôi cũng muốn hỏi anh ngắn gọn về việc anh đã phát biểu trước Quốc hội Hoa Kỳ về Web 3, blockchain, crypto. Charlie, anh có thể chia sẻ một chút về trải nghiệm của mình ở đó và những gì anh đang cố gắng không? Tôi không biết, anh không biết, giúp thúc đẩy các quy định ở Hoa Kỳ. Tôi có một lịch sử lâu dài và đầy đau khổ với Hạ viện. Lần đầu tiên tôi tham gia chính trị ở cấp độ đó. Chúng tôi đã thúc đẩy việc kiểm toán Fed vào năm 2011, và chúng tôi gặp phải tình huống mà đại đa số người dân trong Quốc hội đồng ý rằng chúng tôi nên thực hiện kiểm toán gao một lần. Trên thực tế, hầu hết các nghị sĩ mà chúng tôi đã thảo luận, khi chúng tôi nói với họ rằng chúng tôi cần thực hiện một cuộc kiểm toán, họ chỉ cho rằng nó đã được kiểm toán vì đó là cơ quan chính phủ. Và sau đó chúng tôi thông báo với họ rằng vì cấu trúc độc đáo của nó nên nó không thể bị chê trách và không thể kiểm tra được. Và họ nói, chà, điều đó thật điên rồ, chúng ta cần kiểm tra điều đó. Và sau đó nó giống như cuộc xâm lược của những kẻ săn sát. Giống như vài tuần sau, bạn thảo luận với cùng một nghị sĩ đó, và họ nói, chúng ta không thể kiểm toán Fed, nó sẽ cản trở sự độc lập tài chính. Giống như, họ đã tóm được bạn rồi, Bill, và đó là nơi tôi bắt đầu. Và sau đó tôi đã theo dõi mọi thứ. Phần lớn, tôi không quan tâm quá nhiều đến những gì chính phủ Hoa Kỳ đã làm. Ngoại trừ thực tế là rất rõ ràng rằng crypto không phải là hàng hóa hay chứng khoán. Có điều gì đó kỳ lạ và khác biệt. Nói chung, bất cứ khi nào trường hợp đó xảy ra, bạn cần có luật để tạo ra một định nghĩa mới và một hình thức cấu trúc quy định mới cho nó.
Và đối với những thứ yêu cầu kiểm soát tập trung, hãy điều chỉnh giống như chứng khoán hơn, và đối với những thứ thực sự phi tập trung, bạn điều chỉnh giống như bạn làm cỏ hoặc vàng ở những nơi chắc chắn có thị trường, và kỳ vọng lợi nhuận giống như mọi người mua vàng để kiếm tiền. Tiền nhưng không ai nói vàng là chứng khoán. Bạn chắc chắn có thể chứng khoán hóa nó, nhưng điều đó liên quan đến việc tập trung hóa và lời hứa của đối tác cũng như những thứ và thuế này. Ví dụ, tôi trồng cỏ khô ở một trong các trang trại của mình và không, IRS không xuất hiện tại trước cửa nhà tôi và nói, này, tất cả cỏ khô ở cánh đồng đằng kia trị giá $220.000, vậy nên bạn nợ $112.000 tiền thuế hoặc những thứ tương tự. Không, thay vào đó, điều họ làm là nói, khi bạn thu hoạch cỏ khô, bạn bán cỏ khô, đó là lúc sự kiện thuế của bạn xảy ra. Hãy nhìn vào việc stake và crypto, họ đánh thuế bạn ngay khi bạn nhận được tiền, ngay cả khi bạn có nhận ra giá trị hay không. Và đó thực sự là một khoảng thời gian rất dài. Kỳ lạ, và chúng tôi đã tích cực thúc đẩy một số hình thức thỏa hiệp, và trên thực tế, nó gần như đã được thực hiện vào năm 2022. Có dự luật Stablecoin, đạo luật đổi mới tài chính, có đạo luật trao đổi sản phẩm kỹ thuật số, ở đó là lệnh hành pháp của Biden. Chắc chắn rằng một số hình thức thỏa hiệp sẽ đến kèm với nhau. Và điều mà các nhà lập pháp đang chờ đợi chính là cuộc bỏ phiếu năm 2022. Liệu làn sóng đỏ có xảy ra hay không? Nếu đó là làn sóng đỏ, Đảng Cộng hòa sẽ có tiếng nói lớn hơn nhiều trong hình thức chung cuối cùng của luật. Nếu đó là làn sóng xanh, thì lệnh điều hành của Biden và các khuyến nghị của nó sẽ có tiếng nói lớn hơn. Vấn đề là FTX đã xảy ra, và nó bắt nguồn từ một cuộc thảo luận chúng ta sẽ làm điều gì đó. Là vậy thôi, lệch sang trái một chút hoặc sang phải hơn một chút, nhưng một dự luật lưỡng đảng sẽ được thông qua. Và các định nghĩa mới sẽ được tạo ra như tài sản phụ, rồi đột nhiên chúng ta thậm chí sẽ không có cuộc thảo luận. Và một đảng chính trị hiện đang tập trung trừng phạt toàn bộ ngành công nghiệp chỉ trong 2 năm. Vì họ đã làm mất mặt, họ đã phải chấp nhận tiền từ người Bernie Madoff của thời đại chúng ta, thật không may. Điều đó đã dẫn đến một sách quá hăng hái đến mức điên cuồng, gây ra nhiều tác hại và thiệt hại cho ngành, gây tổn hại đến bảo mật quốc gia của chúng ta vì nó đã đưa rất nhiều tài năng bảo mật mạng đáng kinh ngạc ra nước ngoài. Và cuối cùng làm tổn hại đến khả năng cạnh tranh của Hoa Kỳ. Nó đã bỏ lại Hoa Kỳ ở phía sau vì tất cả các quốc gia khác đã không chờ đợi chúng ta. Họ đã thông qua luật và quy định của riêng mình, chẳng hạn như MiCA ở Liên minh châu Âu, và toàn bộ khu vực MENA đang tạo ra cơ cấu quản lý của riêng mình. Người Nhật đã có sẵn các quy định, Singapore có, Thụy Sĩ có. Kết quả là, Hoa Kỳ hiện là một trong những quốc gia tồi tệ nhất trên thế giới khi bắt đầu kinh doanh crypto thay vì là quốc gia tốt nhất. Đáng lẽ ra chúng ta có thể là quốc gia giỏi nhất, chúng ta có tất cả tài năng, tất cả các trường đại học, tất cả các doanh nhân và rất nhiều vốn token ở đó. Điều này là do bạn tự gây ra và rất không cần thiết. Và tôi đã phát biểu trước Quốc hội trong khoảng thời gian mà lẽ ra có thể đạt được sự thỏa hiệp. Bây giờ có vẻ như điều sắp xảy ra là một đảng chính trị phải thay đổi và Đảng Cộng hòa phải đắc cử. Trên thực tế, trong các cuộc thảo luận với một số ứng cử viên Đảng Cộng hòa tranh cử Tổng thống, ứng cử viên đồng thuận thay thế Gary Gensler là Hester Peirce, để cho bạn biết quan điểm của các đảng hoàn toàn khác nhau như thế nào. Và nhân tiện, đó là một việc xấu. Không phải là tôi yêu cô ấy và cô ấy tuyệt vời. Nhưng việc Đảng Cộng hòa thích crypto và Đảng Dân Chủ ghét crypto không phải là vấn đề đảng phái. Đây là vấn đề lưỡng đảng về việc hãy trao lại quyền lực cho người dân. Minh bạch và cởi mở hơn, khả năng cạnh tranh của Mỹ và bảo mật quốc gia. Nó đã trở thành một vấn đề đảng phái mà nếu bạn là đảng viên Đảng Dân Chủ, bạn phải ghét điều gì đó mà có lẽ bạn nên thích. Phần lớn người dân ở thung lũng Silicon đều có màu xanh da trời, thuộc đội xanh. Mark Zuckerberg là đảng viên Đảng Dân Chủ và A16Z là một trong những nhà đầu tư lớn nhất trong toàn bộ ngành của chúng ta. Hoàn toàn không có lý do gì để những người ở tuổi 70 và 80 trong Đảng Dân Chủ giữ cả một ngành công nghiệp làm con tin và biến nó thành một vấn đề đảng phái chỉ vì họ cảm thấy một chút xấu hổ vì đã gửi nụ hôn cho S. Bankman-Fried. Nó sẽ vượt qua được, và không may là nó sẽ diễn ra theo cách rất phe phái và nó sẽ rất đau đớn. Nhưng cuối cùng, một quyết định sẽ được đưa ra. Thách thức là nó sẽ khiến nước Mỹ tụt hậu so với phần còn lại của thế giới. Rất có thể là Google, Microsoft và Facebook trong ngành của chúng ta đã được thành lập và có thể họ sẽ ra nước ngoài và ở nước ngoài. Vì vậy chúng ta mất đi hàng nghìn tỷ đô la tiền bạc và việc làm ở Hoa Kỳ vì những hành động đó đang được thực hiện ngay bây giờ. Điều đó có ảnh hưởng đến anh và các công ty không? Tôi không biết đó có phải là những công ty Mỹ mà anh có không? Nếu Cardano có trụ sở tại Hoa Kỳ, thì Cardano là một giao thức và nó có mặt ở khắp mọi nơi và nó không ảnh hưởng đến các giao thức hoặc ADA. Nó không ảnh hưởng đến input-output vì chúng tôi thực sự là một công ty toàn cầu. Chúng tôi có văn phòng ở Singapore và có mặt ở khắp mọi nơi. Chúng tôi là doanh nghiệp được thành lập ở Abu Dhabi và chúng tôi đã chuẩn bị sẵn sàng bất kể người thắng hay người thua. Ví dụ, Cardano Foundation có trụ sở tại Thụy Sĩ nên không ảnh hưởng đến chúng tôi. Điều đó chỉ có nghĩa là tôi thuê ít người Mỹ hơn và thực hiện ít giao dịch hơn ở Hoa Kỳ. Và điều đó cuối cùng sẽ gây tổn hại cho toàn bộ nền kinh tế của chúng ta. Nếu mục tiêu là tạo việc làm,
Nếu mục tiêu là khiến nước Mỹ trả nợ và làm cho tiền của chúng ta mạnh hơn và những thứ này, thì tại sao bạn lại phá hủy toàn bộ ngành công nghiệp sẽ mang lại hàng nghìn tỷ đô la vào trong nước và ra nước ngoài và trao nó cho Singapore, Dubai và Thụy Sĩ? Ngoài ra, về vấn đề bảo mật quốc gia, họ nói đi nói lại với tôi rằng, trong khi tôi thảo luận với các nhà lập pháp, chúng tôi vô cùng lo sợ về một cuộc chiến tranh mạng với Trung Quốc và hậu quả của nó. Những người thực sự là những nhà mật mã và chuyên gia bảo mật thông tin giỏi nhất trên toàn thế giới vì họ kiếm được nhiều tiền nhất đều ở trong lĩnh vực crypto. Và theo nghĩa đen, giống như Adi Samir đang viết báo, ông đã phát minh ra Silvio Maicali là người sáng lập ông có giải thưởng Turing, giải thưởng Nobel về khoa học máy tính, và ông đã phát minh ra mật mã Zero Knowledge. Có phải anh ấy đang viết bài viết về mật mã Zero Knowledge ở MIT? Không, anh ấy đang điều hành algorithm. Vậy tại sao bạn lại rời xa anh chàng đó và tất cả tài năng về mật mã mà anh ấy có? Hãy yêu cầu họ đến châu Âu và những nơi khác vì khi họ đến đó, họ đang tạo ra những sản phẩm và giao thức mà có thể Trung Quốc và Nga sử dụng thay vì Hoa Kỳ. Bạn nhìn vào mọi khía cạnh đều thật điên rồ để gây hại cho ngành này. Vấn đề là giới truyền thông đã đồng lõa với việc đó. Và các đảng phái chính trị cũng đồng lõa, và điều đó thật sự rất khó chịu. Tuy nhiên, với tư cách là một doanh nhân, điều đó không thành vấn đề với tôi vì tôi luôn hướng về tương lai. Cardano là một thứ toàn cầu và có hàng triệu người trên khắp thế giới. Có nhiều người bên ngoài Hoa Kỳ sử dụng Cardano và xây dựng trên Cardano hơn số người ở Hoa Kỳ. Nhưng là một người Mỹ, điều đó khiến tôi đau lòng, đúng không? Bởi vì tôi không muốn sống ở một đất nước có tỷ lệ thất nghiệp 20%. Tôi không muốn sống ở một đất nước đang bị suy thoái. Ông tôi lớn lên dưới thời đó. Điều đó thật tàn bạo đối với mẹ tôi lớn lên ở Michigan và ở đó mọi thứ thật khó khăn. Họ có hầm chứa rễ cây, tự muối chua thức ăn của mình và đôi khi chúng tôi phải nhịn ăn nhiều ngày liền. Về phía bố tôi, ông lớn lên ở Montana và mọi người sẽ chết cóng theo đúng nghĩa đen. Và bạn không tìm thấy xác trong 2 hoặc 3 tháng sau mùa đông. Họ sẽ nói, ồ, tôi đoán là anh ấy đã không qua khỏi mùa đông. Điều đó thực sự đáng buồn, nhưng đó là cách mọi người sống trong những điều kiện kinh tế như vậy. Chúng ta đã quên những ngày đó, nhưng bây giờ, họ có thể hãy quay lại và xem mọi thứ thay đổi nhanh như thế nào. Venezuela là một ví dụ tuyệt vời. Trong thế kỷ 20, Venezuela đã có lúc có GDP cao hơn chúng, mọi người quên điều đó. Và hãy nhìn xem họ đang ở đâu bây giờ. Siêu lạm phát, một sự khủng khiếp nền kinh tế vì quản trị tồi tệ khủng khiếp. Bạn có một nhà lãnh đạo đến phá hủy khu vực cá nhân, đẩy rất nhiều người ra nước ngoài và sẽ không còn ai tin tưởng vào quốc gia nữa. Nếu bạn là một công ty dầu mỏ, tại sao bạn lại muốn kinh doanh với một quốc gia mà tại bất kỳ thời điểm nào cũng có thể quốc hữu hóa ngành công nghiệp này và tiêu diệt bạn? Bạn chỉ không tin tưởng họ. Bạn nói rằng điều đó quá rủi ro. Tương tự đối với hoạt động kinh doanh crypto của bạn. Ngay cả khi Hoa Kỳ tại thời điểm này đã vượt qua một số hạn chế luật pháp, nếu những luật đó không có hiệu lực lâu dài và mang tính lưỡng đảng, thì họ sẽ nói, chà, khi Đảng Dân Chủ lấy lại quyền lực, họ sẽ tấn công chúng ta lần nữa, Séc sẽ kiện chúng ta lần nữa. Tôi không thể chấp nhận rủi ro đó. Tôi sẽ đến một khu vực pháp lý mà ngay từ ngày đầu đã là bạn của chúng tôi, và sẽ không phản bội hay chống lại chúng tôi. Phải với phán quyết của tòa án XRP, bạn biết rằng XRP không phải là chứng khoán an toàn cho các nhà đầu tư bán lẻ. Đó là một chiến thắng nhỏ phải không? Nhưng nó không đảm bảo rằng mọi token không phải là chứng khoán cho các nhà đầu tư bán lẻ. Sau khi tiêu tốn 300 triệu USD và hơn 30 tháng đấu tranh quyết liệt, thay vì sếp nói, có lẽ chúng ta nên đánh giá lại chính sách. Họ nói, chúng ta sẽ bỏ qua phán quyết, kháng cáo nó, và tiếp tục chiến đấu, và làm như không có chuyện gì xảy ra. Thật là điên rồ, thật vô lý khi bắt mọi người phải trải qua chuyện và nhằm mục đích gì? Điều này có giúp ích cho các nhà đầu tư bán lẻ không? Tuyệt đối không. Điều này có giúp ích cho khả năng cạnh tranh của chúng ta với tư cách là một ngành không? Tuyệt đối không. Điều này sẽ giết chết crypto. Không, nó chỉ đẩy nó đi xa hơn mà thôi. Theo Citigroup, bạn vừa loại bỏ toàn bộ một lĩnh vực trong nền kinh tế của mình, mà phần lớn chứng khoán sẽ ổn định vào năm 2030. Toàn bộ nền kinh tế GameFi và Metaverse, toàn bộ tương lai của những người sáng tạo với NFT. Tất cả các sàn giao dịch chứng khoán sẽ trở nên giống như DEX vào một thời điểm nào đó. Tất cả các đồng Stablecoin được hỗ trợ bằng tài sản trong tương lai của bạn có thể sẽ chạy trên các mô hình này. Các hệ thống bỏ phiếu có thể sẽ chạy những hệ thống này và ESG của bạn cũng vậy. Giống như Đảng Dân Chủ rất yêu thích ESG, họ nói đi nói lại Montreal, bạn tới Beacon, và nó giống như vậy. Làm thế nào để bạn tạo ra những hệ thống mà các tập đoàn có thể chứng minh rằng họ trung hòa carbon, nhưng không tiết lộ kiến thức cạnh tranh?
Ví dụ, Apple không muốn Samsung biết họ đang sản xuất mua bao nhiêu module bộ nhớ hoặc bao nhiêu màn hình LCD, nhưng họ phải chứng minh tính chất về những điều đó. Blockchain và mật mã không chứa kiến thức giống như cách tốt nhất để thực hiện điều đó và tuân thủ các nhiệm vụ mà họ mong muốn. Vậy bây giờ, điều này có nghĩa là gì? Mọi công ty Mỹ đều phải đi mua những hệ thống đó từ các công ty châu Âu, Trung Quốc, từ Trung Đông và từ châu Phi vì Mỹ không có công ty nào làm việc đó vì họ đã khiến tất cả nguồn lực di chuyển sang quốc gia khác. Và hiện nay, Microsoft phải trả 20% thuế toàn cầu cho các công ty nước ngoài để có được sản phẩm và dịch vụ vì việc xây dựng chúng ở đây là bất hợp pháp. Thật khó tin rằng họ sẽ chọn một chính sách như thế này khi chúng ta làm điều ngược lại trên Internet. Nếu chúng ta phát lại điều này, về cơ bản, điều này sẽ giống như nói rằng thương mại điện tử là bất hợp pháp ở Hoa Kỳ. Và thay vào đó hãy để Amazon được thành lập ở Đức hoặc Vương quốc Anh. Hoặc Internet, nếu bạn ở Mỹ, bạn phải có giấy phép sử dụng Internet và tất cả những người khác, nó đều và sau đó Internet phát triển trên toàn cầu. Và bây giờ Google là một công ty của Anh hoặc một công ty của Nam Phi, phải không? Bạn nghĩ chỉ vì bạn thay đổi luật mà công ty đột nhiên quay trở lại? Không, một khi họ được thành lập và bắt đầu và họ có tất cả những người ở đó. Họ sẽ ở trong khu vực tài phán đó bởi vì họ ở đó, đó là họ đến từ đó. Họ nói ngôn ngữ đó, họ được sinh ra ở đó. Tất cả nhân viên của họ đều ở tại đây. Không có cách nào bạn có thể kéo họ vào ít hơn giống như việc Đức có thể gọi Larry Page và Sergey Brin và nói, cậu bé, sẽ thật tuyệt nếu cậu chuyển Google đến Berkeley. Điều đó sẽ không xảy ra, phải không? Và đây là theo đúng nghĩa đen những gì họ đang làm. Đây là một ngành công nghiệp, người thắng và người thua đang được lựa chọn ngay bây giờ. Và về cơ bản họ nói rằng người chiến thắng sẽ không phải là người Mỹ. Và nó cũng tác động đến các nhà báo cũng như trong ngành, chẳng hạn như tôi. Nó tác động đến tất cả mọi người trong ngành ở Hoa Kỳ. Ngành này đã thay đổi rất nhiều kể từ khi tôi gia nhập vào năm 2017. Tôi có thể nói rằng chúng ta đang trong một thị trường giá xuống. Nhưng rõ ràng là tôi vẫn ở trong đó và tất cả chúng tôi đang nỗ lực. Nó có lý do, bởi vì tôi nhìn thấy ánh sáng cuối đường hầm và tôi nghĩ rằng những gì bạn đang làm. Và thành thật mà nói, Charlie, tôi thực sự có một số người trong ngành mà tôi thích, họ sẽ cứu blockchain. Bạn là một trong số đó và tôi không nói điều đó bởi vì tôi đang phỏng vấn bạn. Bạn là một trong những người đó, Silvio là một trong những người hiếm hoi. Có một số người mà tôi thực sự coi là chúng tôi sẽ giữ cho ngành này tồn tại. Và việc chúng tôi đặt trụ sở ở đâu sẽ không thành vấn đề. Tôi đánh giá cao những lời tử tế đó và Silvio cũng là một người bạn rất tốt. Tôi đã biết anh ấy từ trước khi anh ấy thành lập ALR và anh ấy là một trong những người tốt. Và nó chỉ cho bạn thấy rằng bạn có thể khiến ai đó đang ở giai đoạn cuối của sự nghiệp trở nên trẻ lại. Và thực sự có cảm hứng và trở thành một doanh nhân. Thực sự rất khó để thành lập một công ty. Việc thành lập công ty thậm chí còn khó hơn khi bạn ở độ tuổi 50, 60 và không có động lực để làm điều đó, phải không? Có vẻ như anh ấy đã chiến thắng trong học viện. Anh ấy đã nhận được giải Nobel về khoa học máy tính và là giáo sư chính thức tại MIT. Bạn đã đạt được số liệu thống kê tối đa. Bạn không thể đi đâu xa hơn thế, và bạn thực sự cảm thấy thoải mái khi đảm nhận những loại vai trò đó. Và thật dễ dàng để trở thành cố vấn. Trở thành một CEO khó hơn rất nhiều, và cần rất nhiều niềm đam mê để đảm nhận vai trò đó và cố gắng xây dựng một nền tảng. Và tôi rất tôn trọng anh ấy, nhưng đó là thời điểm đáng chú ý mà mọi người nên suy ngẫm. Và nhận ra rằng nếu ai đó sẵn sàng trải qua nỗi đau như vậy thì ở đây chắc chắn phải có thứ gì đó hơn cả một công ty. Có điều gì đó thực chất hơn thế, phải không? Chúng tôi sẽ tổng hợp mọi thứ lại. Tôi ước có thể thảo luận với anh hàng giờ, nhưng thật không may, anh có rất nhiều việc phải làm. Vậy anh có suy nghĩ cuối cùng nào mà bạn muốn thính giả của chúng tôi biết không? Đôi khi tôi bi quan nhất có thể về chính trị Hoa Kỳ. Một trong những lý do khiến tôi tham gia vào lĩnh vực này là vì nó vượt qua chính trị. Tôi vẫn rất lạc quan về crypto nói riêng và blockchain nói chung. Đồng thời tôi thấy rằng chúng ta đang đi đúng kế hoạch để thay đổi thế giới. Chúng ta đã từ con số không trở thành một hệ sinh thái trị giá hàng nghìn tỷ đô la với hàng trăm triệu người trong 13 năm. Và nếu chúng ta quay lại sau 10 năm nữa, con số đó sẽ không ngừng tăng lên. Nó sẽ tiếp tục phát triển và tăng lên. Và cuối cùng, tôi tin rằng crypto sẽ được lan tỏa và nó sẽ trở thành nền tảng niềm tin cho mọi hệ thống xã hội, hệ thống bỏ phiếu, hệ thống chuỗi cung ứng, hệ thống tiền tệ, và nó sẽ dẫn đến một thế giới có nhiều tự do và tự do hơn một chút. Đó là lý do tại sao tôi vẫn ở đây. Rõ ràng là chúng tôi đa dạng hóa. Bây giờ tôi làm y học và sinh học tổng hợp, và tôi nuôi bò rừng vì chúng dễ thương. Tôi yêu bò rừng nhỏ, nhưng suy cho cùng, công việc chính của tôi vẫn luôn là giải quyết các công nghệ cấp số nhân.
và cố gắng gắn kết mọi người lại với nhau và nhận ra cách họ có thể khiến thế giới trở nên tốt đẹp hơn rất nhiều so với hiện tại. Charlie, cảm ơn anh rất nhiều. Đó là một niềm vui tuyệt vời. Cảm ơn rất nhiều. Tôi đặc biệt cảm ơn Aaron Bender đã sản xuất podcast Web 3 Deep Dive. Tôi cũng muốn cảm ơn các nhà tài trợ đằng sau Web 3 Deep Dive. Cuối cùng, cảm ơn thính giả đã theo dõi. Hãy nhớ đăng ký, like và chia sẻ. Tôi sẽ gặp các bạn lần sau. Các bạn vừa nghe xong video được dịch thuật và lồng tiếng bởi nhóm Fimi. Chúc các bạn thu lượm được nhiều kiến thức bổ ích. Cardano.vn xin hẹn gặp lại các bạn tại các video tiếp theo.